Xin chào đại gia đình Mọt Game. Hôm nay là một ngày cực đặc biệt của Mọt. Ngày sinh nhật Mọt Game 6 tuổi. 6 năm là chặng đường với rất nhiều thăng trầm. Có người đi, có người ở, có lúc lên và cũng có lúc xuống. Nhưng Mọt Game vẫn ở đây, tiếp tục kiên trì và nỗ lực với sứ mệnh của mình. Và để có ngày hôm nay, không thể thiếu đi sự ủng hộ của tất cả anh em dành cho Mọt. Cảm ơn mọi người đã theo dõi Mọt Game. Bí bảo Mọt Game đang thám hiểm ở trong đây. Kim la bàn mất định hướng đông tây, không sao cả để Mọt Game dẫn lối. Follow me anh em cứ theo tôi. Mọt Game đang thám hiểm ở trong đây. Kim la bàn mất định hướng đông tây, không sao cả để Mọt Game dẫn lối. Follow me anh em cứ theo tôi. Mọt Game.vn. Nếu bạn còn nhớ, trong số những người bị lôi đến thiên chủ đường, có 2 người vô tình bị cuốn theo. Đó là cô giáo Yui Shishido, chúng ta đã gặp ở episode 3, và nhân vật thứ hai là Yuka Mochida, em gái ruột của Satoshi Mochida. Tuy nhiên, dù vô tình hay cố ý, thì bất cứ ai đến thiên chủ đường đều không có kết cục tốt đẹp bằng cách này hay cách khác. Hãy để Mọt giới thiệu sơ qua về bối cảnh và các nhân vật sẽ góp mặt trong tập hôm nay nha. Sơ lược nhân vật và bối cảnh trong episode 6. Đầu tiên, chúng ta có Yuka Mochida, em gái ruột của Satoshi Mochida. Cô bé cũng theo học tại cùng trường Kisaragi với anh trai, nhưng ở khối trung học cơ sở. Vào ngày lễ hội trường, cô bé đã đi theo anh trai mình và vô tình có mặt trong lúc hội bạn thực hiện nghi thức Sachiko Ever After. Yuka cũng bị kéo đến thiên chủ đường, nhưng vì tính cách ngây ngô, cô nhóc trở thành miếng mồi ngon cho những kẻ đáng sợ nơi đây. Bối cảnh trong episode 6 này được tiếp nối thêm những sự kiện từ Round and 4 trong phần game Corpse Party 9. Tại đây, Yuka sau khi bị Morishige đuổi bắt đã không may lọt vào tay tên học sinh biến thái Yuya Kizami. Tên nam sinh sát hại bạn bè mình đã xuất hiện ở episode 5 của trường Byakudan. Hắn bắt trối Yuka trong phòng lab, nhưng ngay khi định xuống tay thì bất ngờ gã đàn ông bí ẩn với chiếc búa rìu khổng lồ xuất hiện và giết chết Yuya. Cứ những tưởng đã thoát được cái chết vì tên đàn ông kia sau khi sát hại Yuya đã định bỏ đi, thì hồn ma Sachiko bất ngờ hiện lên. Sachiko thao túng và khiến gã đàn ông kia truy sát cả Yuka. Vậy chuyện gì đã diễn ra với Yuka khi phải lang thang một mình trong thiên chủ đường? Phần cốt truyện dưới đây sẽ giải thích tất cả. Episode 6. Mirror, cái chết được định sẵn. Yuka lờ mờ tỉnh dậy để nhận ra mình đang ở trong một căn phòng lab cũ kỹ, những bóng đèn mờ ảo và không ngừng dần dần. Phía sau đầu cô bé đau điếng như đã bị ai đó túm tóc lôi đi. Đến khi ý thức trở lại rõ ràng hơn, Yuka hốt hoảng phát hiện cô đang nằm trên một mặt phẳng, chân không thể chạm đất và cả người tê dại không thể cử động. Yuka cố bình tĩnh, nghĩ rằng mình sẽ kiên nhẫn chờ đến khi tay chân có thể cử động trở lại. Không thể làm gì. Tâm trí Yuka bắt đầu nghĩ đến những việc đã xảy ra. Cô cảm thấy sợ hãi khi anh trai mình không ở cạnh lúc này. Tự trách bản thân vì cách đây không lâu, Yuka vẫn còn ở cạnh Satoshi. Chỉ khi cô đòi anh trai dẫn mình đến phòng vệ sinh, trận động đất bất thình lình xảy ra thì cả hai mới bị chia cắt. Yuka tiếp tục cố nhớ thêm. Cô bé sau đó vẫn tìm được buồng vệ sinh, nhưng bên trong lại có rất nhiều người treo cổ. Vì sợ hãi, Yuka đã bỏ chạy. Sau đó bắt gặp một người lạ mặt trên hành lang. Anh ta nói với cô bé rằng cũng đang đi tìm em gái của mình. Yuka đã cảm thấy an tâm vì anh ta bảo rằng sẽ giúp cô bé tìm được anh trai. Người đó tên là Yuya Kizami. Một cơn đau đầu choáng váng cắt ngang suy nghĩ của Yuka. Cô bé đã bình tĩnh và cố cử động trở lại, nhưng rồi bàng hoàng nhận ra thì ra mình đang bị trói.
Lý do cô không thể cảm nhận được tay hay chân vì bị dây thừng trói quá chặt đến mức máu không thể lưu thông được. Cơn hoảng sợ làm Yuka giãy giụa kịch liệt và càng làm cô bé đau đớn hơn. Ngay lúc ấy, Yuka nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài hành lang. Nó dừng lại ngay trước cửa căn phòng lab. Ngay lập tức, Yuka dùng hết sức bình sinh để hét gọi anh trai. Cô bé ngây thơ nghĩ rằng anh trai đã tìm thấy mình rồi, nên chỉ biết hét thật lớn để anh trai không bỏ sót mình. Thế nhưng, cuộc đời không như là mơ. Người xuất hiện trước Yuka lúc này lại chính là Yuya Kizami. Gã nam sinh điên khùng mỉm cười và nói với cô bé rằng vung vẫy chỉ càng khiến cô đau đớn hơn mà thôi. Yuka vẫn không cảm nhận được mối nguy hiểm đang đến gần. Cô vẫn tưởng những lời của Yuya là quan tâm và lo lắng cho mình, nên cô bé đã cầu cứu hắn. Không buồn diễn kịch thêm, Yuya lật ngửa bài và cho hay chính mình đã trói Yuka lên bàn. Hắn bảo rằng không muốn cô em gái nhỏ của mình lại chạy đi mất. Hoàn toàn mờ mịt, Yuka liên tục bảo rằng mình không phải em gái của Yuya, cầu xin hắn hãy thả mình ra. Nhưng tất cả đã quá muộn. Yuya đã bắt đầu trò chơi bình hoàng của mình. Yuka khóc lóc thảm thiết khi Yuya rút dao và bắt đầu hù dọa cô. Tiếng khóc của cô bé càng khiến Yuya hăng máu và thỏa mãn nhiều hơn. Hắn liên tục nói về sự thống khổ của Yuka là thứ hắn khát khao như thế nào. Khi Yuka bắt đầu lại cầu cứu anh trai, Yuya tóm lấy cổ họng cô bé và siết chặt. Hắn thích thú khi cảm thấy chiếc cổ của Yuka rất vừa vặn trong tay mình. Đoạn, hắn lại rút dao ra áp đến mặt Yuka. Cô bé nhận thấy lưỡi dao vẫn còn dính đầy máu khô. Cơn hoảng loạn lập tức xâm chiếm khiến cả người cô rung lên cầm cập. Yuya quyết muốn Yuka phải gào thét nhiều hơn để thỏa mãn cơn thú tính trong hắn. Nên khi Yuka bắt đầu sợ hãi đến mức nói không ra lời, hắn tỏ vẻ bực bội. Yuya ép cô bé gọi mình là anh trai, hù dọa đến mức cô bé sợ tè ra quần. Tôi cũng không biết nữa các ông à, người tạo ra con game này có vấn đề ám ảnh với các bé gái tè ra quần chăng? Chứng kiến cảnh tượng đáng xấu hổ của Yuka, không hiểu sao Yuya bất ngờ cảm thấy thương cảm. Hắn vẫn tưởng mình không còn những cảm xúc như thế nữa. Hắn bất chợt nhớ lại một ký ức thời còn học mẫu giáo. Mẹ của Yuya đã phải lên gặp cô hiệu trưởng vì con trai mình dùng kéo tấn công bạn cùng lớp. Đáng sợ hơn, Yuya lúc ấy chỉ là một đứa bé, không hề cảm thấy hối lỗi, mà chỉ tiếc nuối vì không thể đâm trúng mắt nạn nhân. Cha mẹ của Yuya dần dần bỏ cuộc và quyết định lờ đi đứa con quỷ dữ của mình. Tuy nhiên, Koki, người anh trai gương mẫu của Yuya, vẫn cố gắng biến hắn trở thành một người tốt. Yuya đã phản kháng bằng cách thiêu chết một con thú nhỏ. Sự việc đó khiến Koki phẫn nộ và đã đánh Yuya. Yuya căm hận vì mình không đủ lớn để đánh trả lại, nhưng Koki vẫn kiên nhẫn giải thích cho Yuya hiểu giá trị của cuộc sống, rằng không thể dễ dàng tước đi mạng sống của một sinh vật khác như vậy. Người anh trai đã khóc khi cố giúp đứa em mình hiểu rằng phải có sự đồng cảm và yêu thương với những sinh vật khác. Thế nhưng Yuya khi đó hoàn toàn không cảm thấy mảy may cảm động. Đứa trẻ đó chỉ hằn sâu vào tim sự thù ghét và nó ước gì mình có một đứa em chứ không phải là đứa con út. Yuya muốn có một đứa em trai để có thể thỏa sức hành hạ nó. Yuya luôn ý thức được mình là một kẻ khác biệt. Những mối quan hệ bạn bè bình thường với hắn chỉ là lớp vỏ bọc, và hắn tò mò về bản chất thực sự của con người khi bỏ đi hết những sự nhân nghĩa, đạo đức giả. Yuya muốn thấy kẻ khác trong lúc cận kề cái chết. Hắn cho rằng đó là lúc họ chân thật nhất. Chính vì thế, ngay khi đến Thiên Chủ Đường, Yuya bắt đầu lên kế hoạch giết hại toàn bộ bạn bè của mình. Yuya đã mong chờ tìm được sự giác ngộ trong giết chóc. Rốt cuộc, hắn chỉ càng nhận ra mình hoàn toàn không có cảm xúc nào cho mạng sống của bất cứ sinh vật nào. Với hắn, con người, động vật hay sâu bọ cũng giống như nhau cả. Cho đến khi Yuya gặp Yuka, sự yếu ớt và sợ hãi của cô bé một cách vô thức đánh thức cảm xúc thương cảm trong hắn. Điều này khiến Yuya nghĩ rằng nếu mình vẫn còn có khả năng thương cảm cho một con người, biết đâu vẫn có một tương lai nào đó cho kẻ như hắn ta, một cách nào đó để chuộc lỗi. Vì vậy, Yuya quyết định giữ Yuka lại bên mình. Nhưng Yuka đã từ chối lời đề nghị trở thành em gái của Yuya, khiến hắn nổi điên và tấn công cô. Sau đó bắt trối cô trong căn phòng lab này. Yuka dưới sự hành hạ của Yuya đã la khóc nhiều đến mức không còn nói được lời nào. Cô chứng kiến tên điên kia cầm dao định giết mình, nhưng rồi hắn lại chết trân nhìn cô. Không thể làm gì khác, Yuka nằm yên và chờ đợi số phận an bài. Cô không muốn chết.
Cô vẫn muốn gặp lại anh trai mình lần nữa. Bằng tất cả sức lực còn lại, Yuka lại kêu gọi anh trai thảm thiết. Tiếng khóc lóc thảm thương của cô dường như làm Yuya bừng tỉnh. Hắn lồng lên, cười cợt và nói với Yuka rằng anh trai cô sẽ không bao giờ tới. Chỉ còn hắn sẽ là anh trai cô. Vì không thể ngăn Yuka cứ gọi anh trai mình, Yuya thô bạo dùng tay bịt miệng cô bé lại. Đã đến đường cùng, Yuka dùng hết sức để cắn bàn tay tên điên kia bật máu. Yuka tiếp tục hét gọi anh trai. Thế rồi bất thình lình, Yuya tỏ ra đau đớn và ôm lấy đầu vật vã. Hắn như thể đang nói chuyện với ai đó bên trong. Và hắn gào lên rằng mình muốn có một đứa em gái. Rằng chỉ cần có một đứa em gái, hắn chắc chắn sẽ thay đổi. Hắn cứ la hét dữ dội, đến mức thậm chí Yuka cũng cảm thấy lo lắng cho hắn. Khi Yuya tạm thời bình tĩnh trở lại, Yuka bảo với hắn rằng cô có thuốc đau đầu trong túi. Nếu muốn, hắn có thể lấy để uống. Yuya nhìn cô bé, thứ gì đó trào dâng trong hắn. Nhưng trước sự kinh hãi của cả hai, một bóng đen xuất hiện. Gã đàn ông to lớn cầm chiếc búa rìu phang thẳng vào đầu Yuya. Tên kia lập tức quỵ xuống đất, không cử động nữa. Yuka kinh hoàng, người đàn ông kia trông như một thây ma, cứ đứng đó bất động nhìn cô. Gã sau đó gầm gào những âm thanh không phải tiếng người, nhưng cũng không làm gì Yuka. Cảm thấy kỳ lạ, Yuka mới hỏi rằng có phải có ai khác đang ở đây. Rõ ràng, người nọ thậm chí còn không thể nghe được cô nói gì. Mắt gã chỉ nhìn chằm chằm vào vô định. Thế rồi một giọng trẻ con xa lạ vang lên. Giết con bé đi. Gã đàn ông lồng lên, hắn vung món vũ khí trong tay. Yuka hét lớn trước cái chết cận kề. Thế nhưng tích tắc, cô bỗng thấy tay chân mình có thể cử động trở lại. Hóa ra người nọ vừa chặt đứt những sợi dây trói tay và chân cho Yuka. Không phí hoài một phút giây nào, Yuka liền cố gắng cử động tay chân để bỏ chạy. Giọng nói nọ vẫn ra lệnh giết, nhưng đáp lại là tiếng gào rú thảm thương của gã đàn ông to lớn, trông hắn khổ sở như đang bật khóc. Yuka muốn bỏ chạy ra khỏi cửa, nhưng tay chân cô bé vẫn còn quá yếu. Lúc này, giọng linh hồn đứa con gái, chính là Sachiko, đã tức giận hơn rất nhiều. Nó la hét đòi người đàn ông kia mau giết Yuka. Con gái đàn ông nổi điên tự cào cấu cô họng mình. Tuy rất kinh khiếp, Yuka nhận ra đây chính là thời cơ tốt nhất để trốn thoát. Cô bé nhìn thấy trên sàn nhà một lọ đựng chất lỏng màu trắng và đã lượm nó. Hóa ra đó là một lọ dung dịch axit chlorhydric. Yuka liền ném nó vào người đàn ông cầm búa. Hắn ta đau đớn quằn quại, vung búa lung tung và làm vỡ bóng đèn. Bóng tối bao trùm. Xong, Yuka vẫn có thể nhìn thấy lối ra. Cô bé mau chóng chạy băng qua tên quái vật, thoát ra ngoài. Khi chỉ còn lại mình hắn trong phòng, hồn ma Sachiko hiện lên và mắng nhiếc gã đàn ông. Nó cảm thấy cay cú khi Yuka liên tục chạy thoát khỏi tay mình. Có thể vì cô bé vẫn còn giữ mẩu bùa giấy trong người nên đã bảo vệ Yuka khỏi các thế lực nơi này. Về phần Yuka, cô bé chạy ra khỏi căn phòng lab và đến khu hành lang. Tại đây, cô nhoáng thấy dáng hình của người nào đó đang chạy về phía cuối hành lang. Yuka cảm thấy rất giống anh mình. Cô bé liền cất tiếng gọi anh, nhưng người nọ không đáp lại mà cứ chạy mãi và biến mất. Yuka khó hiểu, nhưng vì sợ anh mình không nghe thấy nên quyết định đuổi theo. Căn phòng lab nơi Yuka bị giam vốn ở trên tầng 2. Cô bé theo bóng người nọ để chạy xuống tầng 1. Tuy nhiên, chỉ vừa đặt chân đến tầng 1 thì một cơn động đất lại xuất hiện. Cơn dư chấn này không bình thường. Mặt đất dưới chân chuyển động như thể muốn hút cô xuống. Cuối cùng, mặt đất nứt ra và Yuka rơi xuống dưới. Khi mọi thứ im ắng trở lại, Yuka mở mắt ra và phát hiện mình đã ở một khu vực hoàn toàn khác biệt. Nơi này không hề mang dáng vẻ của ngôi trường ban đầu, trông nó như một đường hầm chật hẹp và dơ bẩn. Chỉ cần nhìn, Yuka cũng hiểu rằng mình đang ở dưới lòng đất. Không khí đặc quánh, khó thở. Cô bé lo rằng anh mình cũng đã rơi xuống đây và bị thương nên quyết định tiếp tục tìm anh. Nhưng đến tận bây giờ, Yuka mới nhận ra vì lúc nãy mình đã tè ra quần nên phía dưới của cô bé đang vô cùng ẩm ướt khó chịu. Yuka quyết định đi tìm phòng vệ sinh để xử lý sự cố đó. Cô bé đi đến phòng vệ sinh nữ ở cánh trái khu vực. Buồng vệ sinh ở đây tuy cũ kỹ nhưng lại trông bình thường và an toàn hơn những nơi khác rất nhiều.
Yuka nhìn thấy một mẩu gỗ vỡ nằm trên sàn nên quyết định lượm theo để đề phòng khi cần. Yuka bắt đầu đào chôn chiếc quần lót bẩn của mình trong phòng vệ sinh với hy vọng sẽ không ai tìm ra nó. Bất thình lình, khu vực này lại trải qua một cơn địa chấn nữa làm Yuka hoảng hốt. Cô không rõ nơi cũ kỹ này liệu có trụ nổi dưới tác động của nhiều cơn động đất liên miên như thế không. Yuka ló đầu ra ngoài buồng vệ sinh. Cô lại gọi anh trai nhưng dĩ nhiên không có lời hồi đáp nào. Yuka lang thang khắp các dãy hành lang bên dưới lòng đất và tìm đến một căn phòng có tên là Buddy's Pool. Cánh cửa căn phòng này động đậy giống như bên trong đang có gió thổi đến. Chỉ cần xoay nhẹ tay nắm, cánh cửa đã mở ra. Ngay lập tức bên trong, một mùi hôi thối tanh tưởi không chịu nổi xộc đến. Yuka gần như choáng váng và buồn nôn. Cô bé phải bịt mũi lại, nhưng hình như có tiếng nước chảy bên trong căn phòng. Vì đang rất khát và muốn rửa tay nên Yuka đánh liều bước vào. Bên trong tối om, cô bé vô tình đá phải một cái xô trên nền đất và làm thứ đang chứa bên trong nó đổ ra. Một bầy ruồi nhặn bay tứ tán và tấn công Yuka. Trong lúc quờ quạng, cô bé vô tình nhấn vào công tắc đèn trên tường. Đập vào mắt Yuka là một cảnh tượng hãi hùng. Cả căn phòng ngập đầy những xác chết, những bộ phận cơ thể, máu tràn lan và làm khu vực giữa phòng trục xuống như một cái hồ. Những cái xác trong phòng đều đang thối rữa, dồi bọ lúc nhúc trên da thịt. Có lẽ vì không gian ẩm thấp nơi này. Yuka nghe một âm thanh lớn như một cánh cửa được mở ra từ phía trên. Cô thầm nghĩ có phải nơi này giống như một cái hố rác. Nếu có thể leo lên trên, biết đâu cô sẽ trở lại được khu vực trường học. Ngay lúc đó, một cái xác bị ném thẳng xuống, làm dung dịch gớm ghiếc trên sàn văng tứ tán, dính lên cả người Yuka. Cô hét lớn rồi bỏ chạy ra ngoài, không muốn ở đây thêm một giây phút nào nữa. Yuka nôn thốc nôn tháo ngay lập tức. Trong lúc sợ hãi và ước gì có anh trai ở đây, Yuka nghe thấy tiếng thúc thích của một bé gái. Cô ngẩng cao lên thì bắt gặp một đứa trẻ lạ mặt đáng thương. Đứa bé trông rất mờ ảo. Yuka thầm nghĩ có khi nào nó là ma hay không. Đứa nhỏ liền liên tục kêu đau và Yuka cố gắng xoa dịu nó. Đứa nhỏ nói với Yuka rằng không biết vì sao nó lại tỉnh dậy ở đây và nó tên là Sachiko. Yuka liền cảm thấy thương cảm cho đứa bé vì nó trông còn khổ sở hơn cả mình. Dần dần Sachiko thú nhận mình là một hồn ma. Nó muốn đi cùng với Yuka và coi Yuka như chị mình. Dễ dàng bị cảm động, Yuka liền đồng ý dẫn Sachiko đi theo để tìm anh trai. Cả hai cùng nhau đi trong đường hầm để tìm anh trai của Yuka. Yuka đi vòng lại và tìm thấy Death Room. Khi vào đến bên trong, đột nhiên Sachiko bảo lạnh quá. Yuka lo lắng hỏi mình có thể làm gì cho Sachiko hay không, thì hồn ma chỉ vào chân Yuka và bảo rằng muốn có nó. Yuka lại hiểu rằng linh hồn này vì đi chân đất nên cảm thấy lạnh. Nó đang muốn hỏi xin đôi vớ của cô. Yuka liền tháo đôi vớ ra cho Sachiko, còn tự trách mình tại sao quá vô tâm không nhận ra từ đầu. Sachiko tỏ ra vui mừng và cảm ơn Yuka. Sự vui vẻ và ngoan ngoãn của Sachiko khiến Yuka cảm thấy muốn bảo vệ đứa trẻ này mãi. Sau đó cả hai đi một vòng đến chỗ nhà vệ sinh nữ. Sachiko tiếp tục than bị đau chân. Nó lại nhìn vào chân của Yuka. Cô bé lại ngỡ vì Sachiko chỉ mang vớ nên đi một quãng đường dài sẽ đau chân. Yuka lần nữa đề nghị đưa giày cho Sachiko. Sachiko mang giày của Yuka vào chân. Sau đó nó lôi cô bé đi trở lại dãy hành lang cũ. Đến gần nơi mà lúc trước Yuka đã ngã xuống, Sachiko nằng nặc đòi đi vào căn phòng nhà kho. Yuka bảo mình đã từng thử đi vào rồi nhưng nó bị khóa. Có một tiếng động vang lên. Sachiko bảo rằng giờ thì căn phòng đó không còn khóa nữa rồi. Cả hai cùng vào trong đi. Bên trong căn phòng vô cùng bừa bộn. Sachiko cố tình lôi Yuka vào trong. Yuka đau đớn dẫm lên một cây đinh vì hiện tại cô bé hoàn toàn đi chân không. Căn phòng này đầy những mảnh kính vỡ, gỗ vụn và vô vàn những thứ đổ bể mà Yuka không thể định hình. Có cả xác chết một đứa trẻ ở trong căn phòng. Nó làm Yuka rùng mình. Sachiko bất thình lình lượm được một chiếc camera cũ, đưa nó lên và chụp ảnh Yuka. Ánh sáng chói lòa làm cô bé giật bắn. Đoạn Sachiko bảo rằng mình mệt và buồn ngủ quá. Nó nằng nặc đòi đi ngủ. Yuka đành ngủ lại trong căn phòng này cùng Sachiko, dù vẫn cảm thấy rợn rợn. Cả hai người cùng tiếp đi cho đến khi Sachiko lay gọi Yuka dậy.
Nó khóc lóc bảo đã đánh mất kẹp tóc của mình. Yuka lại phải giúp Sachiko tìm cây kẹp tóc, nhưng mãi không thể thấy nó ở bất cứ đâu. Linh hồn kia than vãn rằng tóc đâm vào mắt nó đau quá, và nó đòi lấy cái băng đô cài tóc của Yuka. Nhưng lần này Yuka từ chối vì đó là món đồ cô bé không thể cho đi. Ngay khi vừa bị từ chối, Sachiko liền rít lên đầy kinh khiếp. Bộ mặt của nó vặn vẹo và trở nên hung ác. Tia nhìn của Sachiko khiến Yuka rợn cả tóc gáy, vì đó là cái nhìn tàn độc muốn giết hại người khác. Yuka cố giữ bình tĩnh và giải thích cho Sachiko rằng chiếc băng đô là món quà mà mẹ đã mua cho cô, thế nên cô không thể cho đi. Thái độ của Sachiko lại thay đổi, nó chuyển sang buồn bã khi nghe đến mẹ. Yuka cảm thấy tội lỗi vì lỡ nhắc lại những chuyện không vui với đứa trẻ. Ngay lập tức, nó bảo không sao cả, và cả hai tiếp tục mò mẫm trong đường hầm. Sachiko tiếp tục tỏ ra buồn bã, thất vọng. Yuka muốn làm gì đó để bù đắp cho con bé. Cô nói với Sachiko rằng dù không thể cho con bé cái băng đô, nhưng cô có thể cho con bé bất kỳ thứ gì khác. Nghe đến đó, Sachiko nằng nặc đòi vào căn phòng đầy xác chết lúc nãy. Nó xông thẳng vào trong, không để cho Yuka kịp phản ứng. Vào đến nơi, nó giả bộ la hét để dụ Yuka đến gần. Nhưng lúc cô bé không chú ý, hồn ma quái ác đó xô cô xuống bể máu. Yuka ngập ngụa trong cái hồ đầy máu và xác người. Những thứ đang phân hủy tràn vào miệng cô bé. Yuka vùng vẫy cố để ngoi lên giữa các bộ phận cơ thể thối rữa. Cô bé muốn hét lên, nhưng thứ dịch gớm ghiếc đó cứ tràn vào họng. Trước cảnh tượng đầy chật vật của Yuka, Sachiko đứng ở trên và cười cợt thỏa thích. Một hồi sau, nó lại giơ tay ra cho Yuka. Không còn cách nào khác, Yuka phải nắm lấy bàn tay đứa trẻ quái ác. Sau khi đã lên được phía trên, Yuka ho sặc liên tục. Sachiko còn khoái chí khi nhìn thấy những ngón tay ngón chân của xác chết đang vướng vào tóc Yuka. Quá kinh hoàng, Yuka đã ngất xỉu. Khi tỉnh dậy lần nữa, Yuka trở nên mụ mị và không thể suy nghĩ tường tận nữa. Sachiko dẫn Yuka đi theo mình, không ngừng buông ra những lời miệt thị. Ấy vậy mà Yuka vẫn tiếp tục vâng lời Sachiko, đi theo con bé vô điều kiện. Sachiko dẫn Yuka đi bao lâu dưới tầng hầm ấy, cô cũng không nhớ nữa. Sachiko đã thôi không còn trả lời hay nói chuyện với Yuka. Tinh thần lẫn thể xác cô bé dần kiệt quệ. Thế rồi đột nhiên, đến một lúc, Sachiko dừng lại và bảo với Yuka rằng chị có thể cho em lấy mạng của chị được không? Yuka cách nào đó đã biết trước chuyện này sẽ đến. Cô muốn phản kháng, nhưng miệng cô cứ tự cử động và chấp thuận với yêu cầu của Sachiko. Yuka quá sợ hãi, cô dành nốt những sức lực cuối cùng để chống cự, để nói với Sachiko rằng phải đi tìm anh trai Satoshi của mình. Nhưng điều đó khiến Sachiko phát điên. Bằng một sức mạnh vô hình, Sachiko đã tóm lấy và siết cổ Yuka. Bất lực tột cùng, Yuka đã đầu hàng. Cô chấp nhận trao mạng sống cho Sachiko. Ngay khi những lời chấp thuận được nói ra, Yuka cảm thấy sọ mình nứt toác vì một lực đâm thật mạnh. Máu tươi phun ra từ vết thương, máu chảy xộc ra cả từ tai và mũi. Não cô bé lập tức bị phơi ra. Điều kinh khủng là cô vẫn tỉnh táo để nhận thấy tất cả những điều đó một cách rõ ràng. Yuka ngã xuống đất trong cơn hấp hối. Lúc đó, Sachiko hí hửng lôi ra chiếc máy chụp hình của mình và chụp lại hình ảnh cuối cùng của Yuka. Điều cuối cùng Yuka còn nghe được là tiếng cười của Sachiko khi nó cam kết sẽ đưa bức hình này cho anh trai của cô. Episode 6 kết thúc với bi kịch đã được biết trước. Tuy nhiên, vẫn không khỏi khiến chúng ta rùng mình trước sự man rợ và tàn ác của linh hồn Sachiko. Những câu chuyện của nhân vật càng đào sâu chỉ càng khiến chúng ta thấy sự vặn vẹo đáng kinh tởm của thiên chủ đường. Và đó là tất cả diễn biến của Episode 6 trong Corpse Party Poker Shadows game. Còn một Episode 7 và phần Epilogue với rất nhiều sự rùng rợn. Nếu bạn muốn Mọt tiếp tục series này thì hãy like và chia sẻ video này nha. Mọt sẽ rất vui nếu bạn để lại bình luận bên dưới để động viên các anh em Mọt cày ngày cày đêm cho series này. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em. Game đang thám hiểm ở trong đây, Kim là bàn mất định hướng đông tây.